14 tuổi 14 tuổi ngồi trong căn phòng nhỏ. Lúc đó tôi nghe tiếng cãi vã từ dưới vọng lên. Và lúc đó tôi chợt nhận ra rằng thế giới mà tôi tin tưởng nhất đang vỡ vụn từng mảnh. Xin chào, đã bao giờ các bạn tự hỏi mình có những lúc mình cảm thấy mệt mỏi, tưởng chừng như sụp đổ và chỉ muốn buông xuôi hay chưa? Nếu câu trả lời là có, thì xin mọi người hãy nhớ rằng những lúc tưởng chừng yếu đuối nhất lại chính là lúc chúng ta bắt đầu trở nên mạnh mẽ nhất. Xin chào, tôi là Bảo Khánh và ngày hôm nay tôi muốn chia sẻ với các bạn về những vết nứt đã làm cho tôi trở nên mạnh mẽ như thế nào. Câu chuyện bắt đầu từ năm tôi học cấp 2. Lúc đó tôi là một cô bé hoạt bát, vui vẻ, tự tin, lúc nào cũng nở nụ cười rạng rỡ. Nhưng rồi, đến một hôm bố mẹ tôi thông báo họ sẽ ly hôn. Đối với một đứa trẻ mà nói, gia đình chính là nơi vững chắc nhất. Nhưng khi điểm tựa vững chắc ấy sụp đổ, tôi dần mất đi chính mình, tôi sống buông thả. Và lúc đó tôi có nhớ mình đang nỗ lực rất nhiều trong việc học tập. Nhưng tâm trí tôi lúc nào cũng chỉ có những câu hỏi: tại sao lại là mình? Mình đã làm gì sai? Và rồi chuyện gì đến cũng đến. Năm ấy tôi bị trượt danh hiệu học sinh giỏi, điều mà tưởng chừng trước đó tôi chưa bao giờ nghĩ đến. Đến khi bố mẹ tôi đang trong giai đoạn hoàn tất thủ tục ly hôn, tôi cảm thấy bản thân mình vô cùng tủi thân và vô cùng áp lực. Lúc đó mỗi ngày tôi đều muốn gia đình mình được trở về những ngày xưa cũ. Những ngày mà tuy cơm không đủ ăn, áo không đủ mặc, cùng sống trong một ngôi nhà tuy nhỏ bé. Cùng sống trong một ngôi nhà tuy nhỏ bé, nhưng lúc nào cũng chứa được rất nhiều tình yêu thương từ các thành viên trong gia đình. Nhưng sự thật thì nó vẫn mãi mãi là sự thật. Tôi đành phải sống chung và tiếp tục đối diện với nó. Và lúc đó có một món quà bất ngờ đến với tôi, đó chính là một người bạn. Họ đến xuất hiện trong cuộc đời tôi giống như một cô tiên vậy. Họ chỉ là đến, đơn giản chỉ là im lặng, lắng nghe và thấu hiểu cho những gì tôi đang trải qua. Và lúc đó, từ chính sự đồng hành ấy mà tôi đã tìm lại được chính bản thân của mình những ngày trước. Những ngày mà Bảo Khánh với sự tự tin, Bảo Khánh luôn nở nụ cười rạng rỡ với mọi người. Và bài học đầu tiên tôi muốn chia sẻ với các bạn, đó chính là hãy nuôi dưỡng và tìm kiếm những mối quan hệ tích cực. Đừng tự cô lập khi bản thân mình gặp khó khăn. Đến giai đoạn mà bài học thứ hai tôi muốn chia sẻ với các bạn, đó chính là việc hiểu rõ bản thân mình. Bởi vì chỉ khi bản thân mình thực sự hiểu mình đang cần gì, đang muốn gì thì mình mới có thể đạt được những mục tiêu đó. Và khi tôi vấp ngã, điều may mắn nhất của tôi đó chính là gặp được những người bạn, người thầy vô cùng tuyệt vời. Họ tìm thấy ở tôi những điều mà trước đó tôi chưa bao giờ nhìn thấy. Họ tìm ra được khả năng tự tin giao tiếp trước đám đông, khả năng giao tiếp với mọi người bằng trái tim chân thành nhất. Và rồi họ cho tôi một sự tín nhiệm, họ cho tôi một sự tin tưởng và họ cho tôi cơ hội để tôi tỏa sáng trên chính điểm mạnh của mình. Đó chính là điều mà tôi cảm thấy vô cùng may mắn đối với một người khá bất hạnh như mình. Việc hiểu rõ bản thân mình sẽ giúp chúng ta không dễ bị lung lay bởi những tác động xung quanh, mà chúng ta sẽ càng có nghị lực vươn lên hơn và để đạt đến mục tiêu. Bài học thứ ba mà tôi muốn chia sẻ với các bạn, đó chính là hãy tìm cho mình một thói quen để sống với nó. Khoảng thời gian tôi vấp ngã, tôi đã vô cùng
không biết làm gì cả, và tôi đành để mặc bản thân mình nằm mãi ở nơi đổ vỡ ấy. Và rồi tôi tìm thấy hai người bạn vô cùng đặc biệt, đó chính là podcast và nhật ký. Nhật ký giống như là một người bạn tri kỷ đặc biệt của tôi lúc đó, bởi mỗi ngày tôi đều viết vào nó ngày hôm nay tôi đã trải qua những gì, ngày hôm nay tôi đã làm được những gì, và cuối cùng đó là tôi ghi những lời động viên gửi đến chính bản thân của mình. Và để sau này khi nhìn lại, tôi cảm thấy thì ra mình đã từng vô cùng mạnh mẽ như thế. Và cùng với đó chính là podcast, những giọng nói nhẹ nhàng, những giọng nói vô cùng ấm áp đã đủ để xoa dịu trái tim của tôi. Đôi khi một lời động viên, một tiếng nói trìu mến hay những cái ôm ấm áp cũng đủ để xoa dịu tâm trí tôi giữa những ngày tôi chênh vênh nhất. Và trên trên hành trình tiến đến thành công cũng sẽ có những vấp ngã. Và lúc đó khi mà tôi bị trượt danh hiệu học sinh giỏi, tất cả mọi người đều nghĩ rằng bởi vì tôi ham chơi, tôi không chú tâm vào việc học, nên vì thế việc mà tôi bị trượt danh hiệu học sinh giỏi là một điều tôi xứng đáng phải nhận. Nhưng họ nào biết những gì tôi đang trải qua, hay họ nào biết được những đêm khóc thầm hay những sự cố gắng thầm lặng của tôi. Vì thế, và lúc đó tôi nhớ một câu rằng: giàu thì họ ghét, nghèo thì họ khinh, mà thông minh thì họ diệt. Và lúc đó cũng chính là cách tôi đối diện với những lý luận vô căn cứ ấy về của mình. Tôi bỏ ngoài tai những lời miệt thị. Tôi chỉ tiếp thu những ý kiến tích cực giúp bản thân mình thay đổi hơn mỗi ngày. Và lúc đó tôi thật sự tìm thấy bản thân mình bởi 4 điều. Các bạn cũng hãy như thế. Tôi mong rằng các bạn hãy nuôi dưỡng những mối quan hệ tích cực. Hãy yêu thương bản thân mình bằng những thói quen lành mạnh. Hãy hiểu rõ bản thân mình và hãy sống vì cuộc đời của chính mình. Bởi chỉ có mình mới hiểu được mình đã trải qua những gì, và chỉ có mình mới biết mình nên như thế nào để mình có thể tiến đến thành công. Và dù mỗi bước đi là nhỏ, và chỉ cần các bạn không từ bỏ, mỗi sự cố gắng, sự nỗ lực của các bạn sẽ đem đến những thành công xứng đáng cho các bạn. Và ngày hôm nay, tôi đã tự phong cho mình là người hạnh phúc nhất, bởi vì tôi được đứng trên sân khấu TikTok mà tôi hằng mong ước. Và tôi cũng chưa bao giờ nghĩ là sẽ có một ngày tôi đứng đây và nói chuyện với các bạn. Và điều thứ hai khiến tôi hạnh phúc, đây chính là ngày đầu tiên sau những vết nứt mà tôi cảm thấy hạnh phúc nhất. Bởi hôm nay có gia đình đến cùng chia sẻ khoảnh khắc hạnh phúc này với tôi. Và tôi thật sự rất may mắn, và tôi đến đây cũng không để nhận lại những sự thông cảm từ các bạn, mà tôi chỉ đến đây muốn nhắc nhở các bạn rằng dù bạn là ai, dù các bạn đang phải trải qua điều gì, thì chỉ cần có sự cố gắng vượt qua khó khăn, mục tiêu và thành công sẽ đến với các bạn. Xin cảm ơn.